Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi nói cho Hứa Thanh biết về bí mật của Mệnh Đăng thì đội trưởng lập tức nhún chân lướt đi như một cơn gió. Hứa Thanh cũng lạnh nhạt bám theo sát gót. Dù ngoài mặt vẫn coi đội trưởng là anh em chí cốt, nhưng trong thâm tâm Hứa Thanh luôn bật mốt, cảnh giác 200%. Tu vi của hắn giờ đã có thể vả mặt trúc cơ, vậy mà mỗi lần dò xét, vẫn thấy hơi thở của lão đội trưởng nhỉnh hơn mình một cái đầu, thật sự là thâm sâu khó lường. Dọc đường đi, thành trì xương cá như biến thành một bãi farm khổng lồ, đệ tử Thất Huyết Đồng hóa thân thành bầy chó răng càn quét, không chừa một cọng lông. Thấy mấy tên nhại nhép đang cậy vào sò phát sáng, đội trưởng không nói hai lời, bộc phát uy áp ầm ầm, khiến bọn chúng vắt chân lên cổ chạy trốn. Ngay lập tức, đội trưởng và Hứa Thanh liền hóa thân thành đạo tặc, nhảy vào giữa nhà người ta không chền nhịp nào. Nửa nén hương sau, căn nhà bốc hơi khỏi bản đồ. Cùng lúc đó, một tiếng nổ kinh hoàng xé toạc không gian. Ở đằng xa, Thiên Kiêu Đinh Tiêu Hải đang hóa thân thành máy chém chạy bằng cơm. Hắn chém nhân ngư tộc như chém chuối, lướt qua thi thể mà mặt không biến sắc, thuần túy là một cỗ máy cày điểm tích lũy. Thế thế, lão đội trưởng vừa cắn táo rộp rộp, vừa mỉa mai hò reo, còn Hứa Thanh thì chỉ nhàn nhạt buông một câu, mỗi người một chí hướng. Ngay khi câu nói vừa dứt, biến cố kinh hoàng ập tới. Mặt đất ầm ầm sụp đổ, bốn cánh tay đen ngòm, thối giữa xé toạc bùn đất lao lên. Hải thi tộc Giá Lâm, bọn này vừa trâu bò, vừa dính đầy dị chất và thi độc, đánh đâu tởm đó. Thoáng chốc, chiến sự bùng nổ, Đinh Tiêu Hải tung chiêu hoa cả mắt, đội trưởng thì vung thương nhẹ như múa gậy, đâm chọc là lướt mà vẫn dư sức cắn táo hò reo. Nhưng tâm điểm của sự bá đạo phải là Hứa Thanh. Đối mặt với tên hải thi tộc cậy trâu bò không biết đau, Hứa Thanh mặt lạnh như tiền, tay cầm dao găm hóa thành tàn ảnh. Hắn vừa múa dao dốc thịt địch thủ dẹt dẹt, vừa tiện tay rắc độc test thuốc thẳng vào mặt đối phương. Khắp nơi tích canh văng tung tóe, thịt thối rơi rụng là tả. Tên quái vật mất luôn nửa cái thân, lục phủ ngũ tạng rơi rớt vãi cả ra ngoài. Đến mức một giống loài vô tri như hải thi tộc mà ánh mắt cũng phải trào dâng sự kinh hoàng tột độ và quay đầu bỏ chạy nhục nhã. Nhưng Hứa Thanh đâu có hiền, chạy đi đâu con sâu. Hắn khẽ vung tay, hắc thiết trượng xé gió xuyên thủng lồng ngực kẻ địch. Một luồng kinh khí bạo phát, bùm, tên quái vật nổ tung thành bã thịt ngay tại chỗ. Thấy đàn em ra tay quá bạo lực, đội trưởng cũng không chịu lép vế, hắn vung thương, nước cuộn trào hóa thành áp lực băng giá tuyệt đối. Chỉ một cái búng tay, tên quái vật dính dấp bị đóng băng rồi nát vụn thành bụi phấn, thực lực thật sự quá khủng bố. Tiếp theo, không chần chừ thêm một giây, cả hai nhảy thẳng xuống cái hố sâu hun hút nặc mùi tử khí. Quá trình rơi tự do, Hứa Thanh không quên thể hiện độ biến thái của mình. Hắn rút luôn bọc độc dược hạng nặng thả vào dòng nước phía sau, chỉ trong tích tắc, tiếng la hét thảm thiết của đám nhân ngư mai phục dưới nước vang lên thế. Chúng bị độc ăn mòn, tan chảy thành nước bẩn mà không kịp phản kháng. Cứ thế, Hứa Thanh vô tức lấy mạng kẻ thù, vừa ngoi lên khỏi mặt nước, một thế giới san hô dưới đáy biển lộng lẫy nhưng đầy mùi sát khí hiện ra. Đây là hang ổ của nhân ngư tộc, khắp nơi là những màn thảm sát tàn khốc, pháp thuật bay dập trời. Ở đó, Hứa Thanh nhặt được Trương Tam, thanh niên này chuyên giả chết để hôi của cực kỳ chuyên nghiệp. Bộ ba lập tức tụ họp, lập tổ đội vắt chân lên cổ càn quét thẳng vào thần miếu. Dọc đường, bất kỳ tên tôm tép nào ngáng đường đều ăn ngay liên hoàn bẫy nổ của Trương Tam, bị đội trưởng đóng băng hoặc bay màu không để lại dấu vết bởi loại độc vô hình của Hứa Thanh. Xông vào tận cùng thần miếu trống rỗng, đội trưởng ném ra một con mắt kỳ dị để livestream chiến sự bên ngoài, và rồi một cảnh tượng chấn động cả đại lục vọng cổ nổ ra. Hàng trăm thần quan nhân ngư tộc điên cuồng thiêu đốt sinh mệnh, gào thét hiến tế. Từ sâu thẳm dưới đáy vô tận hải, một luồng uy áp kinh khủng giáng lâm. Câu Anh, thần linh của nhân ngư tộc tỉnh giấc, bức tượng thì khổng lồ vạn trượng bước tới, uy áp đè bẹp linh hồn của tất cả mọi sinh vật. Nhưng Thất Huyết Đồng đâu phải dạng vừa, các lão tổ trên không trung liền triệu hồi chiến kỳ nhân tộc. Đây là một món chí bảo dính đầy tinh huyết của thần vạn cổ. Từ trong lá cờ rách nát, một ngón tay hư ảo mang theo khí tức hủy diệt thiên đạo chọc thẳng xuống đại dương. Dầm, 10 vạn dặm nước biển bốc hơi trong nháy mắt, thần linh Câu Anh nổ tung một nửa thân hình, gào thét thảm thiết rồi cắm đầu chạy thục mạng xuống đáy biển. Ngay khoảnh khắc thần linh bị vả lật mặt, gã đội trưởng bắt đầu hành động, hắn áp một cục thịt vẫn còn méo lên tượng thần, mở ra một cánh cổng không gian vặn vẹo, nối thẳng đến khu vực thịt thần Câu Anh vừa rớt xuống. Chưa dừng lại ở đó, thanh niên này còn rút ra bản vệ phi ngư giáp, ném cho Trương Tam, rồi ném thẳng một hộp ngọc chứa 3 viên trúc cơ đan cực phẩm cho Hứa Thanh. Lúc này đây, mắt đội trưởng đỏ ngầu, điên loạn và sọc mùi liều mạng. Cùng với đó, thanh âm hắn vang lên nói, tử thủ cho ta đúng một nén nhang, ta sẽ lao vào đó cướp thịt thần. Nếu ta sống sót trở về, tất cả chúng ta sẽ giàu to, còn chết thì thôi. Dứt lời, đội trưởng chui tàu vào cánh cổng dị không gian chứa đầy những luồng khí tức của cự thú đáy biển, có thể nghiền nát hắn trong chớp mắt. Thanh niên này cứ thế lấy mạng ra chơi bài ngửa với tử thần. Trong miếu, Hứa Thanh cất kỹ trúc cơ đan, ánh mắt từ từ híp lại, sắc khí bắt đầu lan tỏa. Hắn lạnh lùng nhìn ra ngoài cửa miếu, có thứ gì đó đang đến. Bên ngoài, tiếng xì xèo của chất độc bị ăn mòn vang lên chói tai, không thấy bóng người, nhưng những cạm bẫy dưới đất của Trương Tam đang liên tục phát nổ. Liệu rằng kẻ thù vô hình nào đang kéo đến, Hứa Thanh cùng Trương Tam sẽ làm sao để tử thủ bảo vệ cánh cổng trong một nén nhang, và đội trưởng có vác được mảnh thịt thần nào về không hay đã làm mồi cho cá? Hãy cùng đón xem trong tập tiếp theo nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.